Em là giáo viên phụ trách lớp 5 6 tuổi ạ. Alright, so it sounds like we have teachers for kids all the way from little babies, 24 months, to 6 years. Vậy là trong lớp chúng ta thì có độ tuổi rất là đa dạng, từ những bé chỉ có mấy tháng thôi cho đến 6 tuổi. So today, what we'll be teaching is 3 different topics. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 3 cái chủ đề chính. We'll start off by talking a little bit about school safety. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về an toàn trong trường học. And then CPR and first aid. Và cái thứ hai là về hồi sức phổi hay tiếng Anh chỉ chứa là thông dụng chứa để tới là CPR. And we'll teach it for babies, little kids, and adults, but we'll focus on the babies and the little kids. Khi mà học về cái kỹ cái thủ thuật hồi sức tim phổi thì chúng ta sẽ được học cả cách áp dụng với cả trẻ nhỏ và người lớn. Tuy nhiên thì hôm nay sẽ học chủ yếu về trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ. So there will be a pre-test and a post-test today. There'll be the same test. It's just to see what your learning is like before and if you learned anything after. So you only get one test paper, so don't write on it now. Do you want to explain this? Okay. Sure. Yeah, that sounds good. Đầu tiên thì trước khi mà bắt đầu vào buổi tập huấn thì mỗi chị sẽ được phát một bài trắc nghiệm để kiểm tra cái kiến thức của mình về sơ cấp cứu. Các chị đọc qua các câu hỏi và chọn các câu trả lời và các chị vui lòng giữ cái bài kiểm tra này cho đến cuối buổi học ngày hôm nay và chúng ta sẽ cùng kiểm tra cái đáp án để xem là mình có trả lời đúng hay không. Yeah, so just take some time now, go through the pre-test, and then when everybody's done, we'll start with the presentation. Và khi mà mọi người làm xong thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu với cái bài trình bày hôm nay. Oh yeah, that's true. Yeah, I know it. Well, it's like the cheat you too. But you can't cheat away through like through perfection. So there's something like a football. Yeah, so you just get around it. There's like one question I'll make. Yeah, it feels low. So it's like really Mọi người đọc qua cuối giờ chúng ta sẽ đọc kỹ hơn để check lại các bài. Yeah.
No, it feels like it's lower. I can't see. That's okay though. It's more about like. Xưa nay cũng là tiêu diệt ta cho biết rồi. No, that's good. Because nobody, did anybody were comments? No. It's much better than last year. Redirect. Yeah, what I tried to say was if there's a stove that has 4 burners, try to use the one at the back. There are some stoves that have 4 fires, so try to use the one at the back. If you can, but if there are only 2, mình hỏi chỉ là cái mà mình học suy nghĩ thôi, sau đó mình phải nghe xong mình phải làm lại cái bài này cũng không phải nộp lại, đây là phải test thôi, nó chỉ là test thôi nhé. Tức là mình cũng không phải tổng kết gì mà mình để coi như là mình thấy cho điều chỉnh suy nghĩ nào mình làm. Đây mình nghe lại thấy trong cái không được thì mình sẽ chỉnh lại và sau vẫn là bài này mình sửa lại đúng không? Nhưng chứ không có vấn đề gì đâu. Thế nhỉ? Chúng ta xong chưa? Do you know you're looking for classes? Do they, should we just say this or should we go to that? Go around. Go around? Yes, go around. Okay. Yeah, just one. Okay. A little bit ahead, but I think Anh chị vâng ạ.
Alright, so we'll start off by talking a little bit about school safety. So for 15 minutes, we'll do a presentation, and then after that, for 15 minutes, we'll go around the school and we'll see if you guys can identify any hazards. Trước tiên thì chúng ta sẽ có 15 phút để cùng tìm hiểu về các thông tin về an toàn trong trường học. Và sau đó thì chúng ta sẽ có khoảng 15 phút để đi xung quanh trường và cùng nhau xác định những cái yếu tố nguy cơ gây tai nạn thương tích cho trẻ. Right, so you probably have more experience with kids than us, and then you probably know that kids at kindergarten are at higher risk of getting injured. Các chị thì chắc hẳn là sẽ có nhiều cái kinh nghiệm làm việc với cả trẻ nhỏ hơn là chúng tôi, và chắc là các chị cũng có thể hiểu được rằng là có rất là nhiều cái nguy cơ có thể gây tai nạn thương tích cho trẻ, đặc biệt là trẻ nhỏ ở lứa tuổi mầm non. And that's because they're really curious all the time. Bởi vì là trẻ rất là tò mò And they like to explore the world all around. và luôn luôn muốn khám phá thế giới xung quanh mình. But they don't know about the dangers. Nhưng mà chúng lại không nhận biết được các cái mối nguy hiểm. So it is our responsibility and your responsibility to prevent those injuries. Vậy thì đây là trách nhiệm của người lớn, là của tôi và của các bạn để đảm bảo an toàn cho trẻ. Sure. So there are a lot of different types of injuries that small children can get. Có rất là nhiều cái nguy cơ gây tai nạn thương tích cho trẻ. But some of the most common ones that we see in Canada that are preventable, we'll talk about today. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một số cái yếu tố nguy cơ mà chúng ta có thể phòng tránh được mà chúng tôi thường nhận thấy ở Canada. And so that's all of these topics here, except for the last two, bike safety and pedestrian safety, we won't talk about. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những cái nội dung như là các chị thấy ở trên bảng đây ạ. Và một số cái nguy cơ khác bên ngoài trường học có thể xảy ra đối với trẻ, như là an toàn đi xe đạp hay là an toàn dành cho người đi bộ. Tuy nhiên thì cái nội dung này thì hôm nay chúng ta chưa đề cập tới. And the reason why we're not going to talk about bike safety and pedestrian safety is because that's not a concern inside the kindergarten, and also bike safety and pedestrian safety are very different in Canada than in Vietnam. Hai cái chủ đề là an toàn khi đi xe đạp và an toàn dành cho người đi bộ thì chúng ta chưa bàn đến bộ, mà chúng ta ưu tiên để nói đến cái nguy cơ ở phía bên này, bởi vì nó liên quan trực tiếp đến cái môi trường ở trong trường học hơn. Right. Okay, so we'll start with burns and storms. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về bỏng do lửa, nhiệt và các chất lỏng gây ra. So even the young kids probably understand that fire is hot and they can get burned from fire. Tuy là trẻ hiểu rằng là lửa thì sẽ rất là nóng và có thể khiến trẻ gây bỏng. But they don't really understand how hot those liquids can be, or those liquids steam, or electrical appliances can be. Tuy nhiên thì trẻ lại không hiểu được là một số các cái chất lỏng có nhiệt độ cao và một số cái thiết bị điện thì sẽ gây nguy hiểm như thế nào cho trẻ. So in the kitchen or in bathrooms, it's important for teachers to take some precautions to prevent those burns. Vì vậy cho nên là ở trong phòng bếp hay là ở trong phòng vệ sinh thì giáo viên cũng cần thực hiện một số cái bước cơ bản để phòng tránh tai nạn thương tích cho trẻ. Okay. So here are some of the precautions you can take in the kitchen or in bathrooms. Và đây là một số cái bước mà các chị có thể thực hiện để phòng tránh tai nạn cho trẻ ở trong phòng bếp và phòng vệ sinh. Surprisingly, many kids can get burned from hot water. Hiện nay thì có rất là nhiều trẻ dễ bị bỏng từ nước nóng. So it's always good to check the water, the heater, and set the temperature to the safe temperature. Vì vậy cho nên là chúng ta cần phải kiểm tra cái bình nước nóng để kiểm tra nhiệt độ ở mức an toàn cho trẻ. And always check the temperature of the water before washing kids. Và trước khi tắm cho trẻ thì cũng cần kiểm tra nhiệt độ của nước. And then in the bathtub, don't leave the kids unsupervised. Và khi mà trẻ ở trong bồn tắm thì không được để trẻ ở trong bồn tắm nếu không có sự giám sát của người lớn.
And also when they're in kitchen or when they're around electrical outlets, be sure to utilize it. Và khi mà trẻ ở trong phòng bếp và gần những cái nơi mà có ổ điện thì hãy đảm bảo rằng là có sự giám sát. And also kids love to reach for things. Và trẻ nhỏ thì cũng rất là ngợm và thích nhau với các cái đồ đạc trong nhà. So when you're boiling something in the pot on the stove, try to turn the handle towards the back. Vì vậy cho nên là một số cái nồi hay là chảo mà có tay cầm trên bếp thì cố gắng là xoay chúng vào phía bên trong sẽ không nổi được. And if you're using a big stove that has front burners and back burners, try to use the one at the back. Và nếu mà chúng ta có cái loại bếp to mà có bốn cái chỗ để đun nấu ấy, cố gắng là dùng hai cái ở phía bên trong, hai cái bên ngoài, chúng ta không thể dùng để không gây nguy hiểm cho trẻ. Ở nước ngoài thì hay có cái bếp mà có bốn cái bếp tử nhiều. Right. And also don't carry your baby or don't carry your child and hold them while you're cooking. Và khi mà chúng ta nấu nướng thì không nên ôm hay là bế trẻ trên tay. And if you're using any irons, when you're not using them, always don't forget to plug them out. Take them out. Và khi mà chúng ta sử dụng bàn là thì đừng quên là sau khi sử dụng là phải rút điện. And if there's any electrical appliances like hair iron, things like that, always unplug it so you're not using it. Một số cái thiết bị khác thì chúng ta cũng cần phải lưu tâm khi sử dụng, ví dụ như là ở trong gia đình mà sử dụng các bàn là hay là máy là tóc, tức là mấy cái đứa trẻ thì sau khi sử dụng cần phải nhớ là rút điện ra ngay. And also any lighters, gasoline, or matches that are easily flammable, place them away from children. Một số cái thứ mà có thể gây nguy hiểm khác, ví dụ như là bật lửa này, hay là ga, hay là diêm thì chúng ta cũng cần phải chú ý để ngoài đường với đứa trẻ. And any toys that have the shape of lighters or any matches might make them feel comfortable with those stuff and might actually make them curious about those. So try to avoid using those type of toys. Một số cái loại bật lửa hiện nay thì có những cái hình dáng rất là độc đáo và nhìn rất là đẹp chơi, thì cố gắng là hãy để tránh xa khỏi cái tầm tay của trẻ. And then we'll move on to electricity. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vấn đề điện giật. Okay. And you probably see a lot of power outlets around the building, everywhere in the building. Ở trong trường thì chắc chắn là mọi người thấy là có rất nhiều ổ điện đúng không ạ? And try, I don't know if there are things in Vietnam, but try to cover them up with the safety covers when they're not being used. Và những cái ổ điện thì chúng ta cố gắng bịt những cái ổ điện lại khi mà không sử dụng bằng những cái thiết bị an toàn. And that's because kids like to insert things into small holes, so they might put like chopsticks or nails or hairpins, forks into those power outlets. Trẻ em thì là thường rất là bình thường và hay đút một số cái đồ vật vào trong cái ổ điện, ví dụ như là đũa này hay là ninh, một số thứ khác, hoặc thậm chí đôi khi là đút ngón tay vào trong ổ điện nữa. And they might even put their finger into it, because their fingers like small enough to go into those holes. Anh cũng vừa trình bày là trẻ em rất là tò mò hay đút ngón tay vào ổ điện, nên là các cô giáo là cần phải giám sát cho trẻ. See this kid over here? It's very dangerous. Ví dụ như là các chị nhìn thấy bức ảnh ở trên này rất là nguy hiểm. And I've actually seen it happen even in elementary school. Và cái vấn đề này thậm chí cũng xảy ra cả ở trường tiểu học nữa. And also try to keep electrical cords out of children's reach as they can chew on them and they get electrocuted. Cố gắng là để dây điện ra khỏi tầm với của trẻ. Trẻ rất là hay cắn đồ đạc cắn dây điện. And always make sure that there are no exposed electrical cords. Và đảm bảo là không có cái dây điện bị hỏng trong cơ thể của trẻ. Alright. We're going to talk about falls. Sure. Alright, so another common injury that we see in Canada is kids that have fallen from a height. Và một cái vấn đề nữa mà thường xảy ra ở Canada đấy là trẻ hay ngã trên cao. And two rules that we have to help prevent falls
are to not let kids play on balconies. Có hai cái quy tắc để giúp cho trẻ an toàn trên mạng trong từ trên cao xuống, đấy là chúng ta phải chú ý một số cái nơi ở trên cao, ví dụ như ở ban công. And to have safety bars on windows, which I see you outside. Và các cái cửa sổ thì cần phải có những cái song chắn an toàn, ví dụ như tôi có thể ở trong trường nếu có song chắn an toàn. And another place that kids commonly get injured is on the playground. Và một cái nơi tiếp theo mà trẻ có thể là dễ bị tai nạn thương tích đấy là ở sân chơi. Some types of injuries that kids get on the playground. Sometimes it can be due to dehydration, so we recommend that kids have water before and after playing outside. Đôi khi là khi mà trẻ chơi đùa thì rất là hay bị thiếu nước, cho nên là chúng ta cần phải cho trẻ uống nước trước và sau khi chơi. And we can minimize the risk of kids getting badly injured if the people that are supervising them have training in first aid and CPR, which is what you guys are doing here today. Và một trong những cái cách thức hiệu quả nhất để mà chúng ta giảm thiểu các cái nguy cơ tai nạn thương tích cho trẻ đấy là đào tạo và tập huấn cho những cái người mà có trách nhiệm là giám sát trẻ, biết về các cái kỹ năng sơ cấp cứu cũng như là hồi sức tim phổi. Make sure to check all play structures for rusted or broken surfaces regularly. Và trong sân chơi của trẻ thì hãy kiểm tra những cái đồ vật ở trong đấy để đảm bảo rằng là đồ vật không hỏng hóc hay là có cái gì xét gây nguy hiểm. A lot of injuries that we see on playgrounds are from falls, so we recommend that the ground above the play structure, or the ground below the play structure, sorry, is soft. Rất là nhiều khi mà trẻ trong khi chơi thì dễ bị ngã ở trên sân chơi, vì thế cho nên là chúng ta cần phải làm cái sân chơi nó có cái mặt là mềm. And that they're not wearing any clothing that can get wrapped around their neck, so like hoods or drawstrings. Và khi mà trẻ chơi thì chúng ta nên cho trẻ mặc những cái trang phục phù hợp, không nên có những cái loại dây mà dễ khiến quấn quanh cổ trẻ. Kids also like to put everything that they see in their mouth, so poisoning is a common injury that we look out for. Như các chị cũng biết là trẻ thì thường rất là hay tò mò cho các thứ vào trong miệng của mình, thế cho nên là ngộ độc cũng là một trong những cái nguy cơ gây nguy hiểm cho trẻ. We can minimize this risk by making sure that we keep all cleaning products or anything that might be poisonous in their original containers. This is because although you might know it's being changed, maybe one of your co-workers doesn't, and so they might not know to keep that product in a safe spot. Và chúng ta cần phải lưu ý là để các hóa chất tẩy rửa ở trong những cái bình chứa mà có nhãn mác ghi rõ, và cần để ở trong những cái bình như là ban đầu mà chúng ta đã được sử dụng như thế nào, chúng ta nên để trong những cái bình như thế, vì nếu như chúng ta chuyển sang những cái bình chứa khác và những người đồng nghiệp của chúng ta ở trong trường không biết và như thế sẽ sử dụng nó sẽ dễ gây nguy hiểm, gây độc hại cho trẻ. When you're done with using something that might be poisonous, make sure you put it away in a safe garbage, not a garbage in the classroom. That's because kids can go into the garbage and eat things that they find there. Và những cái chất mà có thể gây ngộ độc cho trẻ sau khi mà sử dụng xong thì chúng ta không nên vứt vào cái thùng rác, không phải là cái thùng rác để ở trong lớp học. Chúng ta nên loại bỏ nó ở cái thùng rác ở những cái khu vực khác để trẻ không tò mò để bị ngộ độc. It's important to know what might be poisonous in your classroom. So for everything that you have, make sure that you read the safety labels on the products. You know, do they have safety labels again? Đối với những cái sản phẩm mà có thể gây độc hại cho trẻ thì là trước khi sử dụng, mọi người hãy đọc kỹ cái hướng dẫn ở trên nhãn mác và những cái lưu ý để tránh không gây ngộ độc cho trẻ. And it's important to store anything that might be poisonous out of both their reach and their sight, because if it's out of reach but they can still see it, they might try to get it somehow. And kids are clever; they'll use long sticks and stuff. Những thứ mà có thể gây ngộ độc cho trẻ thì chúng ta nên để tránh xa khỏi gần với của trẻ, và cũng phải
And the last type of injury that we commonly see is furniture tip-overs. Và tiếp theo một cái tình huống là có thể gây nguy hiểm cho trẻ đấy là khi mà bị đổ các cái đồ đạc. Kids like to climb on stuff, and when they get to the top, all the weight at the top of the dresser can sometimes make it unstable and fall over on top of them. Trẻ thì rất là hay leo trèo ngựa, thế nên là nhiều khi là trèo lên trên tủ chẳng hạn thì sẽ khiến cho cả cái tủ bị đổ. Any kind of furniture that's tall and heavy that kids can climb on should be fastened to the wall with different types of belts, or like screws. Đối với các cái đồ đạc mà cao hay là nặng thì chúng ta nên cố để chúng vào tường hoặc là sàn nhà để không dễ bị đổ gây nguy hiểm cho trẻ. And that's it that we have for the school safety part. Does anybody have any questions? Các chị có muốn đặt câu hỏi nào không ạ? Must have been really good. Nobody has any questions. Có vẻ như là tất cả mọi người đều hiểu để nắm rõ rất là thông tin rồi đúng không ạ? Alright, so now we're going to take about 15 minutes to go around the school and see if we can find any safety hazards. Bây giờ chúng ta sẽ có khoảng 15 phút để đi xung quanh trường và tìm xem là những cái chỗ nào là gây ra cái nguy cơ nguy hiểm cho trẻ. So, does anybody, we'll start with this room. Does anybody see any safety hazards in here? Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu trong căn phòng này trước. Thì mọi người có phát hiện ra những cái gì mà có nguy cơ gây nguy hiểm cho trẻ không ạ? Yeah. So if kids climb on that one. Trẻ có thể trèo lên cái tủ kia là tủ sẽ bị đổ. Tủ đây thì đánh thôi. Là đi chắn rồi, có tủ nào. Stairs. How about the electrical outlets? Còn các ổ điện ở trong phòng này thì sao? Ổ điện cũng khá là nguy hiểm ạ. Nhiều đứa nên không có cái nút ấn vào cái nút bảo vệ ạ. Thường thì sẽ có nút bảo vệ để nhỏ để mình cắm ổ điện, cho nên không có. Nên là cũng khá là nguy hiểm. Các cô nghĩ hết giấy cái Do you know if they have the safety covers in Vietnam? Mọi người còn phát hiện ra cái yếu tố nguy cơ nào không ạ? Còn có đến lớp bé thì em đó thấy khá nhiều đồ chơi có nhọn ấy, ví dụ như là đồ chơi có thể vỡ thì các bạn ấy khá hiếu động và trong tháng sẽ cho mồm cắn thì cũng có thể gây nguy hiểm và tại vì vật rất là nhọn để cắn vào cổ họng. Đấy thì hơi khó để các cô có thể cứ như tạm thời. Yeah, I'm not sure if they have it in Vietnam, but they kind of look like this. Đó, cái này cắm ổ điện này. Sitting there. Vâng, đây là một trong những cái mà chúng ta có thể đút vào ổ điện khi mà không sử dụng đến sẽ không vào mò và chạm tay vào ổ điện. She just said that there are some parts in the school that can be easily broken, so the children will eat it and get So is that why they don't have these? Oh, just another. Okay, another one. Alright. Do you see any other ones in this room? The windows are covered, which is good. Mọi người có bổ sung thêm thông tin nào không ạ? These wires back here. Alright, should we go to another room? Alright. Bây giờ mời các chị cùng đi quanh trường để chúng ta kiểm tra. Who wants to lead the tour? Me and Jake don't want to get around. You want to lead the tour?